Em đẹp hơn ánh sao, hành trình khởi nghiệp của Kỷ Hành và tiết lộ sự thật về cuộc chia tay trong Em đẹp hơn ánh sao. Kỷ Tinh bắt đầu kinh doanh sau khi mất việc và chia tay Thiệu Nhất Thần do khác biệt về tính cách và kế hoạch cũng như khủng hoảng lòng tin. Thiệu Nhất Thần sau đó đã ở cùng với bạn thân nhất của Kỷ Tinh là Uy Kiji. Kỷ Tinh bắt đầu công việc kinh doanh của riêng mình để theo đuổi giá trị bản thân, và mặc dù cuộc chia tay rất đau đớn nhưng nó đã dẫn đến sự phát triển. Trong bộ phim nổi tiếng Em đẹp hơn cả vì sao, Kỷ Hành là người thắng cuộc trong cuộc đời. Anh 28 tuổi, có công việc ổn định và mối tình kéo dài 4 năm. Thất nghiệp và chia tay nối tiếp nhau, đặc biệt là mối quan hệ với Thiệu Nhất Thần thật đáng tiếc. Kỷ Tinh và Thiệu Nhất Thần có tính cách bổ sung cho nhau và từng dự định mua nhà và kết hôn, tuy nhiên, Kỷ Tinh đã chọn khởi nghiệp sau khi bị mất. Thiệu Nhất Thần có tính cách trầm lặng và theo đuổi cuộc sống ổn định, trong khi Kỷ Tinh lại nhiệt tình, vui vẻ, mong muốn có sự đột phá trong sự nghiệp. Kỷ Tinh đầu tư số tiền mua nhà vào việc kinh doanh. Mặc dù Thiệu Nhất Thần không phản đối trực tiếp nhưng anh không hài lòng và tin rằng việc khởi nghiệp là rủi ro và không có lợi cho sự ổn định của gia đình. Hai người lạc lối và việc chia tay là điều không thể tránh khỏi. Thiệu Nhất Thần miễn cưỡng làm thân với Kỷ Tinh, nhưng anh không giấu được sự bất mãn. Lúc này, anh phát hiện ra rằng người bạn thân nhất của Kỷ Tinh, Wei Kiji, người đã phải lòng anh, là người sống nội tâm và có công việc ổn định, hoàn toàn phù hợp với kế hoạch của Thiệu Nhất Thần cho gia đình tương lai của anh. Vì vậy, Thiệu Nhất Thần đã chia tay Kỷ Tinh một cách tàn nhẫn và đến với Wei Kiji. Ngoài việc lạc nhịp, giữa hai người còn có sự khủng hoảng về là ngoài ủng hộ công việc kinh doanh của Kỷ Tinh, nhưng trên thực tế, anh ấy không tán thành cách tiếp cận của anh ấy và không lạc quan về sự thành công của nó. Anh đưa tiền tiết kiệm của mình cho Kỷ Tinh chỉ để cô trôi qua và chưa bao giờ thực sự tin tưởng vào khả năng của cô. Sự ngờ vực này khiến Thiệu Nhất Thần không thể hiểu được cảm xúc và quyết tâm của Kỷ Tinh, dẫn đến sự ghẻ lạnh giữa hai người ngày càng sâu sắc. Hành trình khởi nghiệp của Kỷ Tinh không chỉ là theo đuổi sự nghiệp mà còn là sự nhận thức về giá trị bản thân. Tuy nhiên, trải nghiệm này cũng giúp cô nhìn rõ sự khác biệt và sự thiếu tin tưởng giữa cô và Thiệu Nhất Thần. Dù chia tay có đau đớn nhưng đó cũng là cách duy nhất để trưởng thành. Trong tập cuối của bộ phim truyền hình siêu ăn khách kể Em đẹp hơn ánh sao, khán giả đã bị cuốn vào một cơn bão siêu phức tạp của những cảm xúc và sở thích đang xen nhau. Về phần Kỷ Hành, cô từng là một người phụ nữ rất ngoan cường với ước phản bội sâu sắc nhất. Cô luôn cho rằng những cuộc tấn công công khai và ngấm ngầm đó đều đến từ Tăng Địch, nhưng cô không ngờ sự thật như một con dao sắc bén, khiến cô đau lòng đến thế. Hóa ra người âm mưu hại cô nhiều nhất lại là thực ra người ở bên cạnh cô ấy chính là Hàn Đình. Nhân vật Tăng Địch được miêu tả trong vở kịch là một người thực tế, luôn làm mọi việc vì điều tốt nhất. Cô vấp ngã Kỷ Hành chủ yếu là vì lợi nhuận chứ không phải vì tình cảm cá nhân. Khi Kỷ Tinh gặp phải sự quấy rối của Du Lây, phản ứng đầu tiên của Tăng Địch là bảo vệ danh tiếng của công ty chứ không phải xem xét vấn đề về phía Kỷ Tinh. Nhưng Kỷ Tinh quyết định gọi cảnh sát. Khi sự việc trở nên nghiêm trọng, Tăng Địch ngay lập tức thay đổi thái độ và lợi dụng sự việc này để xây dựng hình ảnh công bằng và nghiêm khắc của mình. Điều tuyệt vời ở cô ấy là khả năng phản ứng linh hoạt trước những thay đổi của tình huống, điều mà Kỷ Tinh, người luôn so sánh được. So với Tăng Đế, tính toán của Hàn Đình có vẻ sâu sắc và bí mật hơn. Trước khi Hàn Đình trở về Trung Quốc, quyền kiểm soát Đông Ghi nằm trong tay anh họ Han Doan. Đối mặt với những tiếng nói không mấy lạc quan về mình, Hàn Đình tỏ ra hết sức khôn ngoan và quyết đoán. Anh ta không chỉ hủy bỏ thành công hội đồng quản trị mà còn thu thập bằng chứng phi pháp của nhóm Han Doan trong thời gian ngắn, buộc đối phương phải từ chức. Những hành động này khiến Tăng Đế nhìn thấy sự quyết đoán và quyết liệt của Hàn Đình, khiến cô nhanh chóng thay đổi tư thế và lao mình vào vòng tay của Hàn Đình. Mối quan hệ giữa Hàn Đình và Tăng Địch chủ yếu dựa trên việc trao đổi lợi ích. Cả hai đều biết rằng trong thế giới kinh doanh đầy cạnh tranh và tính toán này, không có kẻ thù vĩnh viễn hay những người bạn đáng tin cậy, chỉ có sự trao đổi lợi ích vĩnh viễn.
Điều này đặc biệt rõ ràng trong thái độ. Kỷ Tinh gặp rất nhiều khó khăn khi thành lập Xinchen nhưng không thể bỏ qua tài năng và tiềm năng của cô. Tuy nhiên, khi bạn của Hàn Đình là Xiao Yixia và trợ lý Tang Song thuyết phục Hàn Đình giúp Kỷ Tinh thì Hàn Đình đã từ chối. Tại sao? Theo Hàn Đình, Xinchen và Hang Hai đang làm cùng một dự án, nên không cần phải bỏ ra $2 để làm cùng một việc. Loại lý trí này gần giống như sự lạnh lùng, khiến Hàn Đình bất khả chiến bại trong trung tâm mua sắm, nhưng nó cũng khiến anh đánh mất rất nhiều thứ quý giá, chẳng hạn như tình yêu và sự tin tưởng. Phải nói rằng Hàn Đình hoàn toàn không có tình cảm với Kỷ Tinh. Lý do lớn nhất khiến anh giữ số điện thoại của cô là vì lòng tự trọng quá cao. Vì thế khi hai người gặp lại nhau, anh chỉ giả vờ như không nhận ra Kỷ Hành, và họ trở thành người xa lạ. Việc Hàn Đình đầu tư vào tinh thần không phải loại tình cảm mà mọi người đều thấy, cùng anh ta có điều kiện đầu tư gần như giống như Hàn Uyên. Sau khi Kỷ Tinh yêu Hàn Đình, Tăng Địch đã kể lại mọi chuyện về kế hoạch của Hàn Đình. Cô nói với Kỷ Tinh rằng Hàn Đình đã bỏ ra 20 triệu để mua một đối thủ cạnh tranh mới bắt đầu phát triển và mở ra con đường cho Hang Hai, và sự sống hay cái chết của Xinchen phụ thuộc vào tâm trạng của Hàn Đình và sự yêu thích của anh ấy đối với Kỷ Tinh. Mặc dù những lời này nghe có vẻ không hay nhưng chúng đã chạm đến trái tim Kỷ Hành, cô bắt đầu tự hỏi liệu những gì mình đã trả có xứng đáng hay không, và cô cũng bắt đầu hiểu rằng vị trí của mình trong trái tim Hàn Đình có thể không quan trọng bằng cô. Sau khi phát hiện ra danh tính thực sự của Hàn Đình, Kỷ Tinh quyết định trả thù. Để gạt Hàn Đình ra ngoài, cô đã đồng ý cùng Ke đầu tư vào Xinchen, đồng thời khéo léo dụ dỗ Hàn Đình ký, sau đó bí mật đóng dấu. Nhưng kế hoạch của cô cuối cùng đã lấy cổ phần của Quang Hoa, Hàn Đình đã lấy cổ phần Xinchen của Chang He, sáp nhập Hang Hai và Xinchen, đổi tên họ thành Hang Hai Xinchen. Khoảnh khắc này đã hoàn toàn đánh bại hàng phòng ngự của Kỷ Tinh, và cô nhận ra mình không thể cạnh tranh với một người như Hàn Đình trong trung tâm thương mại. Phần cuối của Em đẹp hơn ánh sao đầy kịch tính và đảo ngược. Cho đến khi qua đời, Kỷ Tinh chưa bao giờ tưởng tượng rằng người âm mưu chống lại cô nhiều nhất lại là người cô tin cậy nhất, Hàn Đình. Cái kết này không chỉ giúp khán giả hiểu sâu hơn về bản chất con người mà còn khiến mọi người bắt đầu suy nghĩ về việc nên tin vào điều gì trong tình yêu và sự nghiệp cũng như cách bảo vệ bản thân khỏi bị tổn thương. Có lẽ nó giống như những gì đã nói trong vở kịch, không có kẻ thù vĩnh viễn hay những người bạn đáng tin cậy trong trung tâm mua sắm, chỉ có sự trao đổi lợi ích vĩnh viễn. Không bị lợi ích làm cho thất vọng. Chỉ có của mình.